Giữa những xôn xao dư luận xoay quanh Đoàn Bộ Hành và sư Minh Tuệ, nhà báo Vũ Hoàng Lân của phố Bosa TV đã có buổi trò chuyện trực tiếp, không qua chỉnh sửa, với anh Đoàn Văn Báo, một thành viên trong đoàn. Cuộc phỏng vấn được xây dựng trên những câu hỏi chuẩn bị sẵn, nhưng không hề được tiết lộ trước cho anh Báo, nhằm đảm bảo tính chân thật và tự nhiên trong từng câu trả lời. Và quả thật, anh Báo đã chia sẻ rất cởi mở, minh bạch, gạt bỏ mọi ngờ vực, cũng như bịt kín những kẽ hở mà các thế lực chống phá có thể lợi dụng để xuyên tạc. Một trong những vấn đề được quan tâm nhất chính là những lời đàm tiếu về việc Đoàn Bộ Hành chỉ đi bộ làm màu một đoạn ngắn, rồi lên ô tô. Về việc này, anh Lân đã thay mặt đoàn lên tiếng đính chính. Đoàn đã thực hiện nhiều chặng đường bộ hành chân chính, không hề có sự gian dối nào như lời đồn thổi. Hành trình tâm linh dẫu có những đoạn đường phải dùng phương tiện hỗ trợ, vẫn không làm giảm đi ý nghĩa của sự tinh tấn, của bước chân hướng Phật. Câu chuyện về sư Minh Tuệ như chính sư chia sẻ, tựa như một chú nai giữa rừng thiêng, khao khát tự do đi khất thực. Trước đây, sư đã từng được trải nghiệm cảm giác an nhiên, tự tại đó. Nhưng khi dòng người biết đến sư ngày một đông, khi truyền thông bắt đầu chú ý, sự tự do ấy dần trở nên xa vời. Hình ảnh vị sư khất thực giữa phố phường đông đúc, với bao nhiêu ánh mắt đổ dồn, hẳn đã khiến sư không khỏi phiền lòng. Cùng với đó, những đồn đoán về việc sư bị ép buộc xuất cảnh cũng được bàn luận sôi nổi. Có ý kiến cho rằng, việc sư Minh Tuệ ra nước ngoài là một giải pháp của nhà chức trách nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự. Anh Lân đã thẳng thắn đặt vấn đề này ra và nhận định rằng đó chỉ là những suy diễn thiếu căn cứ. Sự thật là Thiên Định Tuệ đã không còn là nơi sư có thể an trú lâu dài bởi sự quan tâm quá mức của công chúng. Việc khất thực vốn là một phần không thể thiếu trong đời sống tu hành của sư, nay cũng gặp nhiều trở ngại. Đó mới chính là nguyên nhân dẫn đến quyết định tạm dừng hoạt động khất thực của sư. Giữa những ồn ào, sư Minh Tuệ đã tự nguyện lựa chọn con đường riêng cho mình. Sư không muốn sự hiện diện của mình gây nên những xáo trộn, ảnh hưởng đến an ninh trật tự. Và như anh Lân nhấn mạnh, sư hoàn toàn có quyền lựa chọn đi đến bất kỳ nơi đâu, đó là quyền tự do cá nhân được pháp luật bảo hộ. Nhà nước cũng đã tạo mọi điều kiện thuận lợi cho sư trong việc làm hộ chiếu và xuất cảnh. Quyết định của sư xuất phát từ chính tâm nguyện của sư, không hề có sự ép buộc nào. Trong cái bài phỏng vấn với BBC gần đây, sư Minh Tuệ có trả lời và chính BBC đã trích ra làm một cái tiểu tựa hay là một cái tựa gì đó, nói rằng là sư muốn được đi khất thực một cách tự do như con nai ở trong rừng. Không biết là nó có chính xác cái câu như vậy không, nhưng mà đại ý nó như vậy. Thì theo anh nghĩ thì sư nói như vậy có nghĩa là có sư đang thụ hưởng cái điều đó hay là có một cái ngụ ý gì không? Câu này là hoàn toàn bình thường, và ví mình là con nai thì như một con nai trong rừng thì nó có trong cái bài kinh Pháp Cú mà tôi hay đọc đó là người thợ săn giăng lưới bẫy sập, đàn nai khôn chậm chạp bén chân, ăn lúa xong ta lại lên đường, hoặc cho kẻ thợ săn ta khóc. Thì sư ví mình như là một con nai khôn mà muốn được tự do đi khất thực. Và khi mà sang tới ở Việt Nam, trước đây có phải nói rằng quá trình mà trước đây khoảng 4 năm thì sư đã đi 4 vòng từ Nam ra Bắc, từ Bắc vào Nam, và rất là tự do tự tại, ung dung tự tại, không ai quan tâm đến. Nhưng mà khi sư nổi tiếng trên mạng xã hội, khi các YouTuber theo dệt lên thì sư không còn được tự do tự tại gì nữa. Vì vậy mà khi ra nước ngoài thì ngay từ chặng đường đầu tiên là chặng đường Lào thì sư cũng bị chính những người Việt từ trong nước, những người Việt sinh sống làm việc tại Lào cũng có những lần là tạo thành đám đông, và rất may là chúng tôi giải quyết được. Và như vậy thì sư vẫn còn lo ngại về vấn đề này. Sư vẫn còn lo ngại là đông YouTuber đi theo, đông người dân đi theo thì nước sở tại sẽ không cho phép như vậy, thì sẽ không cho đi khất thực. Và đặc biệt đến Thái Lan á, luật pháp của Thái Lan là không cho ăn xin, và đi khất thực thì phải xin phép. Và như anh sẽ thấy là ví dụ như ngày mai là địa điểm khất thực ở khu vực nào, hoặc là khu vực này, hoặc là khu vực khất thực ở một cái làng bạn nào đó, phải báo lên chính quyền địa phương ở Thái Lan, họ cho phép thì mình mới được khất thực ở trong cái bản đó. Nên ở đây cái việc khất thực, tự do khất thực như một con nai như vậy. Và cái ý ở đây rất là rõ ràng của sư Minh Tuệ là được tự do tự tại khất thực theo đúng luật pháp của các quốc gia sở tại. Như vậy không có chịu sự đeo bám của YouTuber, của những người dân mà quá cuồng tín đi, thì cái điều đó là hoàn toàn tốt đẹp. Nhưng mà BBC thì cố tình nói là như một con nai, tức là anh muốn suy diễn kiểu nào anh suy diễn. Và anh suy diễn ở đây ra là sư đang bị quản chế, sư đang bị cầm tù, sư đang bị ông báu đưa đi để quản lý như là một tù nhân, hay là
ở đây không phải là pháp tu hành đầu đà nữa, mà là một sự quản chế, và đó là họ suy diễn. Còn bản chất sự thực như thế nào thì phải hỏi về cái cảm nhận của sư Minh Tuệ, cũng như là những gì mà tôi mời anh về đây để chứng kiến những cái hoạt động như là đi bộ hành hoặc khất thực của sư, để anh có thể trả lời được cái câu hỏi này cho quý vị khán giả của cái Phố Bonsai TV. Nói về bộ hành thì ngày hôm nay tôi cũng cố gắng đua với mọi người là đi một chuyến sáng 12 cây số và chuyến chiều 10 cây số trọn vẹn, không có phải leo lên chiếc xe bán tải, hay là trên xe bán tải anh Báo nói là sẵn sàng hỗ trợ, hay là chiếc xe Honda nào của các YouTuber để đi làm việc xung quanh đây. Vậy mà cũng có một số khán giả comment vào nói rằng là thế thì đi như vậy rồi có thấy được rằng là họ trình diễn hay không, họ đi vài bước xong rồi sau đó họ tắt máy đi rồi họ đi lên xe để hay không. Tôi nghĩ rằng chuyện đó không xảy ra được, tại vì các YouTuber là dọc đường lúc nào cũng có, trong 100 mét, 130 mét là có rồi họ cứ công việc của họ mà họ đi tới họ đi lui, họ quay xong rồi họ lại đi tiếp để họ quay. Cái vấn đề đó là sẽ có thể, nếu mà có thời gian chúng ta sẽ phân tích thêm cái đó một chút xíu. Tình hình thực tế cũng cho thấy sự xuất hiện của đông đảo người dân xung quanh sư Minh Tuệ đã gây nên những cảnh tượng hỗn loạn, buộc lực lượng chức năng phải vào cuộc. Bất kỳ quốc gia nào cũng cần có những biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự trong những tình huống như vậy. Việc cơ quan chức năng đưa sư Minh Tuệ rời đi là một quyết định cần thiết nhằm giải tán đám đông, tránh những sự việc đáng tiếc có thể xảy ra. Trong Phật giáo, khất thực là một pháp môn tu tập quan trọng, giúp tăng ni rèn luyện tâm từ bi, hỷ xả, đồng thời cũng là cách để họ kết nối với cộng đồng. Tuy nhiên, việc khất thực cần được thực hiện đúng chánh pháp, tránh những hình thức phô trương, gây ảnh hưởng đến trật tự xã hội. Khi việc khất thực không còn phù hợp với hoàn cảnh, việc tạm dừng hay thay đổi phương thức tu tập cũng là điều nên làm. Nhìn nhận một cách khách quan, sự việc liên quan đến sư Minh Tuệ và đoàn bộ hành là một bài học về sự cân bằng giữa tự do cá nhân và trách nhiệm xã hội. Mỗi người đều có quyền tự do tín ngưỡng, tu tập theo niềm tin của mình, nhưng tự do ấy cần được đặt trong khuôn khổ pháp luật và không gây ảnh hưởng đến cộng đồng. Buổi phỏng vấn của nhà báo Vũ Hoàng Lân đã phần nào giúp làm sáng tỏ những vấn đề xoay quanh sư Minh Tuệ và đoàn bộ hành. Sự minh bạch trong thông tin, sự chia sẻ chân thành từ các bên liên quan là rất cần thiết để tránh những hiểu lầm, xuyên tạc, giúp công chúng có cái nhìn đúng đắn hơn về sự việc. Đây cũng là lời nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc tiếp nhận thông tin một cách tỉnh táo, khách quan, tránh bị cuốn vào những luồng dư luận thiếu kiểm chứng. Thế thì anh trả lời như thế nào về cái yếu tố, có thể nói là yếu tố này không biết là có nên gọi đó là yếu tố chính trị hay chưa, là có những cái tin đồn nói rằng là sư Minh Tuệ bị phía Việt Nam ép đẩy ra nước ngoài để khỏi có lộn xộn ở trong Việt Nam vì vấn đề mất trật tự an ninh, có thể dẫn tới còn hơi xa hơn nữa. Đồng thời cũng ngược lại có những cái ý kiến ngược lại nói rằng là sư Minh Tuệ sẽ không bao giờ được Việt Nam cho phép đi ra khỏi nước ngoài. Dạ. Rồi, cảm ơn anh. Về thông tin này thì có ý kiến là nói rằng sư Minh Tuệ sẽ không bao giờ được đi nước ngoài và sẽ không ai tạo điều kiện cho đi. Nhưng mà cái thông tin này cũng chỉ là thông tin họ suy đoán thôi. Còn thông tin thứ hai là nhà nước Việt Nam muốn đẩy sư Minh Tuệ ra nước ngoài để giải quyết an ninh trật tự trong nước, thì đây cũng là một sự đồn đoán thôi. Phân tích tình hình lúc bấy giờ thì cho thấy rằng là gì? Sư Minh Tuệ không thể ở lâu trong Thiên Định Tuệ được, bởi vì cái hạnh tu của sư như vậy phải đi ra ngoài và phải khất thực và phải thực hành cái pháp tu theo hạnh đầu đà của mình. Mà đi về xã Iato thôn 6 thì đi khất thực được 7 ngày thì quần chúng kéo đến quá đông, nên sư đã làm một cái tình nguyện là tạm thời không đi khất thực nữa và đi khất thực khi có điều kiện. Và nếu như phân tích lúc bấy giờ thì sư có thể ở trong, không thể ở lâu trong Thiên Định Tuệ, mà sư cũng không thể đi bất kỳ đâu ở Việt Nam được. Sư đi đến đâu thì quần chúng cũng kéo đến đông và sẽ gây mất an ninh trật tự ở khu vực đó. Và có một cái điểm rất là quan trọng, đó là sư Minh Tuệ không muốn phiền phức cho các cơ quan chức năng. Nếu một cái phương án nữa là sư sẽ trở về cái núi Sạn ở Nha Trang, thì khi mà trở về đó thì các cơ quan chức năng phải bố trí lực lượng canh giữ cả quả núi đó. Và sư cũng nói rằng là nếu như về đó thì những cái vị sư khác đến cái núi đó không được tu tập nữa, như vậy thì sẽ ảnh hưởng đến người khác, rồi ảnh hưởng đến cơ quan chức năng phải căng mình ra để làm việc như vậy, là một cái điều không nên và không ai muốn làm như vậy. Hơn nữa mà nếu như mà quần chúng kéo đến đông như vậy nhưng mà sư vẫn muốn đi ra ngoài khất thực thì sư lại cố chấp, và cố chấp nó sẽ phạm vào cái giới là si, tức là biết sai nhưng mà vẫn cố tình làm, biết ảnh hưởng nhưng mà vẫn cố tình làm thì cũng là phạm giới. Nên sư đã có một cái tình nguyện là tạm thời không đi khất thực và an trú tại Thiên Định Tuệ, khi nào có điều kiện thì sẽ đi lại. Và trong một thời gian dài như vậy thì sư đã đưa ra cái tình nguyện là được đi Ấn Độ, đi ra nước ngoài, và đó là hoàn toàn là cái ý muốn của sư Minh Tuệ. Và sư Minh Tuệ không vi phạm pháp luật, không vi phạm giới luật và là một công dân
có quyền đi ra nước ngoài bình thường. Nên là nhà nước Việt Nam thuận theo ý của sư Minh Tuệ và cũng tạo những cái điều kiện thuận lợi về mặt pháp lý, như là để làm hộ chiếu thì làm đúng cái thời hạn. Bây giờ làm hộ chiếu điện tử rồi thì đúng thời hạn thì nên nhận hộ chiếu và đi. Và nếu như mà nhà nước Việt Nam cản trở thì họ sẽ có những cái hoạt động như là cấm xuất cảnh chẳng hạn, hoặc nhà nước Việt Nam mà muốn đẩy sư Minh Tuệ như là một số thế lực tuyên truyền thì không hẳn, họ vẫn cho quyền sư Minh Tuệ lựa chọn là có thể đi đến bất kỳ đâu ở Việt Nam, nhưng mà làm sao để không ảnh hưởng đến an ninh trật tự là được, cho lựa chọn. Và kể cả khi lên công an huyện Iagrai thì công an huyện Iagrai vẫn làm việc với sư Minh Tuệ và nói rằng là bây giờ một là sư sẽ đi theo cái tình nguyện là đi Ấn Độ, hai là sẽ trở về Nha Trang theo cái cam kết trước đây của sư với lại công an tỉnh Nha Trang. Trước khi về Gia Lai thì sư đã có một cái cam kết với công an Nha Trang là sau khi về khất thực ở thôn 6 đó thì sẽ quay trở lại Nha Trang, và sư nói rằng quay lại Nha Trang thì sẽ rất phiền phức cho mọi người, nên là sư chọn theo cái tình nguyện của mình là đi Ấn Độ. Và cái việc làm này là hoàn toàn tự nguyện, và nếu anh có thể phỏng vấn sư về điều này để làm rõ cái thông tin này, và một số cái trang thông tin đã phỏng vấn rồi. Nếu mà nói là về cái vấn đề lựa chọn hoặc là tự nguyện đó, thì tôi cũng muốn nói một cái sự kiện trước đó. Các ai cũng biết, đêm dường như là đêm 3 tháng 6 thì đột nhiên sư được đưa đi, rồi các sư khác thì phải rã cái đoàn đó, và thậm chí các sư khác đó là cái đêm đó không còn được mặc áo mà họ muốn đâu mà mặc một bộ đồ thể thao mà đưa đi. Thì vẫn còn nhiều cái suy nghĩ đó rằng là không biết rằng là hôm đó là sư là tự nguyện hay là bị áp lực phải làm như vậy. Anh nghĩ như thế nào về cái sự kiện đó? Trước khi nói về cái sự kiện này thì sự kiện này thì sau này tôi mới được biết. Sau đó một ngày thì sư Minh Tuệ đã xuất hiện ở Gia Lai để làm căn cước công dân và đã trả lời một cái phóng sự của VTV. Và tiếp sau đó thì sư an trú tại cái công ty cà phê Ia Chăm và cũng trả lời thêm một cái phóng sự nữa. Và sau này thì tôi tiếp xúc với sư thì được nghe sư kể lại cái quá trình đó. Và ngày 3 tháng 6 thì đúng thực sự là ai yêu kính sư Minh Tuệ thì cũng rất là hoang mang. Nhưng mà chúng ta phải xem lại toàn bộ diễn biến của một quá trình. Từ khi đi vào Quảng Bình thì số lượng quần chúng kéo theo đã lên tới con số hàng ngàn, thậm chí khi đi vào Quảng Trị và Huế thì đã lên con số chục ngàn. Và quần chúng kéo đi theo đông như vậy, sư Minh Tuệ phải đi với tốc độ rất là nhanh. Và nếu như anh quan sát trong những cái clip đó thì tôi ước tính tốc độ đi của đoàn lúc bấy giờ phải lên tới 90 km/h, không phải đi như chúng ta ngày hôm nay là 5 hoặc 6 km/h. Và hầu như sư không có thời gian để nghỉ ngơi, thậm chí là đi vệ sinh cũng bị các youtuber bám theo. Và quần chúng thì bao vây và có những cái hành động như là quỳ lạy rồi tràn ra đường rồi đụng chạm đủ thứ hết. Và đúng là lúc đó thì rất là hỗn loạn. Và lực lượng chức năng thì tôi quan sát trên những clip trên mạng xã hội thì thấy rằng là người ta có đến tỉnh nào là phải huy động hàng trăm các lực lượng công an ra để giữ gìn an ninh trật tự. Và như vậy với cái tình thế như vậy thì tôi biết chắc rằng là không thể nào sư tiếp tục đi được. Và muốn giải quyết cái tình trạng này thì ở ngay cả nước nào cũng thôi. Và tôi nói thậm chí là Mỹ, nếu mà để xảy ra tình trạng này, tôi cũng chưa tìm hiểu sâu về những cái hoạt động tập trung đông người ở Mỹ, nhưng mà tôi tin chắc rằng nếu như mà có một đoàn người đi như vậy và con số lên tới hàng chục ngàn người mà tràn ra đường gây rối như vậy thì chắc chắn là cảnh sát Mỹ sẽ phải can thiệp, và bất kỳ quốc gia nào trên thế giới cũng đều phải can thiệp để giữ an ninh trật tự. Và khi mà cái lợi ích quốc gia, cái an ninh trật tự cần phải đảm bảo thì người ta sẽ buộc phải can thiệp. Và trong trường hợp này thì có hai hướng để can thiệp. Một là xử lý các youtuber, xử lý những người dân đeo bám. Thì các anh chị thấy là có thể nếu như lực lượng công an làm theo hướng này mà xử lý người dân, họ đang hừng hực khí thế như vậy, họ đang rất là, tôi tạm gọi là cái từ là họ đang rất là mê muội như vậy, thì chắc chắn rằng sẽ đạt được tình hình rất phức tạp đi. Và thay vì vậy người ta sẽ dùng một cái trong binh pháp gọi là cái tạm gọi là cái rút củi đáy nồi, hay là loại trừ cái nguyên nhân, tức là sư Minh Tuệ chính là cái sức hút để người dân kéo đến. Thì bây giờ người ta sẽ chuyển cái sức hút này đi chỗ khác, thì coi như là đám đông sẽ được giải tán. Thì trong những cách mà trong những cách làm như vậy thì người ta chọn cái cách làm hiệu quả hơn, đó là đưa sư Minh Tuệ đi về Gia Lai để giải tỏa đám đông đó. Còn những người đi theo đã lên đến hàng trăm và khoác áo y phân tạo, và y phân tạo ở đây thì chưa chắc đã phải là y phân tạo mà chỉ là những cái mảnh vải may lại nhiều màu sắc với nhau và đi theo. Và có những người là đi theo phong trào, đi theo cảm hứng, đi theo cái xúc cảm tạm thời lúc bấy giờ. Còn lúc bấy giờ là chưa có những vị mà tinh tấn như ngày hôm nay, hoặc là chưa có những vị tu tập đúng nghĩa. Có một số vị đã tu trong chùa ra và đi theo sư Minh Tuệ, nhưng mà những người đi theo đó cũng cần phải được giải tán. Còn sư Minh Tuệ thì như sau này thì biết là đã được công an tỉnh Gia Lai đưa về tới Gia Lai ngày hôm sau để làm căn cước công dân. Và quá trình đó thì anh lý giải như thế nào về cái việc mà các vị sư khác là thay đổi trang phục của họ? Bởi vì lúc bấy giờ mà nếu như họ tiếp tục mặc áo y phân tạo như vậy thì cũng sẽ tạo ra sự thu hút của quần chúng. Và lực lượng công an sau này tôi mới biết là lực lượng công an sẽ đưa họ đi và cho họ thay đồ, và sau đó để hai phía Nam Bắc để cho họ tự về địa phương của họ quản lý. Và tôi nghĩ rằng nên giải tán những cái số đi theo cái tăng đoàn này lên tới gần 100 người và tạo ra một cái sự hỗn loạn. Còn nếu như mà chỉ có sư Minh Tuệ một vài người khác đi thì tôi có lẽ là cái đám đông nó cũng không đông như vậy. Nhưng mà lúc bấy giờ truyền thông đẩy lên, và đặc biệt là youtuber thì thêu dệt những cái câu chuyện huyền bí xung quanh này, giống như là cuộc đời của Đức Phật. Ví dụ như là Kim Cang hộ pháp, rồi ông này là A Nan, ông kia là Ca Diếp, rồi cô kia là
người mà hâm mộ Đức Phật ăn mặc giống y chang như vậy, là chính YouTuber xây dựng lên những câu chuyện như vậy, rồi lúc đó đạo nhân quả xuất hiện. Nói chung là bây giờ nó tạo ra một cái bức tranh hỗn độn và nó vô cùng huyền bí, và nó tạo cái sự lôi kéo của quần chúng đến càng ngày càng đông. Và tôi biết chắc rằng ở bất kỳ quốc gia nào khi gặp tình huống này họ cũng đều phải giải quyết như vậy, thậm chí họ còn làm sớm hơn. Và nếu tôi là người có thẩm quyền cao nhất thì tôi không để cho Sư Minh Tuệ đi đến Huế, mà tôi sẽ giải quyết ngay từ Quảng Trị khi mà có quá nhiều quần chúng kéo đến đông như vậy. Và tôi cho rằng là các cơ quan chức năng đã rất tạo điều kiện để cho Sư Minh Tuệ tu tập và giải quyết bài toán này một cách là rất là thận trọng, bởi vì nó liên quan đến vấn đề tôn giáo. Và còn nếu như tôi là tôi sẽ giải quyết ngay từ Quảng Trị, tôi không để cho số người lên tới cả 10.000 người như vậy. Thì tôi cho rằng là cái việc giải quyết này hoàn toàn hợp lý, và bất kỳ quốc gia nào cũng đều phải có những cái giải pháp như vậy để giải tán đám đông.